Bảo, hai má con Bảo xin chào cả nhà nha. Chào cả nhà. Bảo xin chào cô chú anh chị và các bạn đã quay trở lại với kênh của Bạch Hoa. Bảo xin chúc cô chú anh chị và các bạn thật nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và may mắn, cuộc sống luôn luôn được bình an và luôn luôn được hạnh phúc bên gia đình và người thân của mình nha. Hôm nay hai má con mình ăn cơm cả nhà ơi. Có làm món trứng vịt chiên với lại tép mỡ củ hành tây với rau muống xào tỏi tép mỡ nha cả nhà. Hôm nay hai má con mình ăn cơm, mời cả nhà ăn cơm chung với hai má con mình nha. Mời cả nhà ăn chung. Nhớ đăng ký kênh để lại cho Bảo một đăng ký, một like, một chia sẻ nha cả nhà. Cảm ơn cả nhà rất nhiều nha. Món này là mình làm món trứng vịt chiên củ hành tây với tép mỡ cả nhà. Mời cả nhà. Còn này là rau muống, mình xào rau muống xào tỏi tép mỡ, rau muống xào tỏi với tép mỡ nha cả nhà. Mời cả nhà ăn cơm chung với hai má con mình nha. Rau muống xào tỏi với tép mỡ nhà mình làm luôn cả nhà ơi. Nè, tép mỡ nhà mình Thắng làm luôn nè. Sáng mà có đi chợ mua được miếng thịt về miếng thịt nặng Thắng làm tép mỡ. Cả nhà thấy ngon không, hấp dẫn không? Mời cả nhà ăn chung nè. Cả nhà ăn cơm chung với hai má con Bảo nè. Đây, hôm nay con làm thử này thôi, chiên cái này với tép mỡ hành tây. Ăn thử rồi. Ngon. Thấy ngon. Thấy ngon phải không? Ngon. Ngon thiệt nó ơi. Ngon thiệt. Con Niêm vừa ăn luôn á. Ăn đi cũng mồi. Sao? Ngon, ăn thử chưa? Thử đi. Chưa thử mà sực đầu rồi. Ăn tép mỡ ngon à. Chưa ăn chưa thử mà cứ ngon hoài. Ngon. Cuốn ngọt giòn đúng không? Tép mỡ giòn. Tép mỡ này kho cá hạt tiêu bỏ vô ngon. Rau muống xào tỏi ngon. Con Niêm vừa ăn vừa khẩu vị ăn luôn khỏi chấm. Ngon, giòn. Ngon giòn. Cho muống nè. Nè. Có hai người xào có chút xíu không dám xào nhiều. Xào nhiều ăn không hết. Xào nhiều ăn hết, bỏ uổng nữa, tội lắm. Ăn như xào nhiều. Ăn được bao nhiêu? Lấy tép mỡ nó giòn lắm nha, ăn nổi không? Được chứ. Ngon ngầu. Tép mỡ nhà là ngon, chắc ăn bảo đảm vệ sinh luôn. Gì vậy? Nhà mình làm chắc ăn.
nó còn trời mới con ít cái gì mạnh mạnh lên đó, ăn mạnh nó có cái khỏe chứ, sống 100 tuổi với con cháu cho vui. nãy có nhỏ lại xin chầu nãy rồi kêu kêu cái chầu nhỏ mà nó kêu chầu gì đang làm thuốc nó giờ bao nhiêu tất cả nó bỏ Lạ hả? đó đức chầu chị Minh chỉ Mấy cái lá chầu đực cái gì? mấy cái lá chầu có chút xíu mà dài dài Lá như lá đực có chuyện lá nhỏ hơn cái chén gì. Cái gì xin gì làm thuốc. chỉ Ở chầu lòng nghe nói lòng vậy mà chuyện nhiều bệnh lắm hả? lá chầu chị Minh chỉ nữa nó xin nữa có đâu mà cắt cho nó bãi ngọn Có không? kiếm có mấy ngọn bãi ngọn rồi nấu rồi khoanh vô ai là khoanh vô rồi ngồi trứng xong nó thục lên hết Kỵ nè. Ngoài thuốc dân gian mà lá cây dân gian cỏ thuốc không mà cái cỏ cũng là thuốc không? Thì còn xước gì đó cũng là thuốc. Cái cỏ mắc cỡ nó cái cây thuốc trị gan là không đó tao cắt uống là mình đâu có dám sắc phải có cái đồ uống theo to của thầy lương y đàng hoàng chứ đâu dám uống bậy bạ nhiều chết à. không có cái cây ấy họ cũng trên Cái gì? cây gì chỗ nhà tắm gì đâu quên cái dễ hỏi là 5 phút vụ nữa Đinh Lâm Đinh Lâm có nhiều phút máu à rong nóng quá cục máu nóng phút máu nhiều cho hai chất tỏi ở 3 tép thơm nhiều nó tốt nữa tốt không có cần chất mỡ nhiều cần tỏi con muốn mặt nha yếu hơi cắt cái tay nước lại cắt vào đây yếu hơi
kết thúc video tại đây nha cả nhà. Bảo cảm ơn cả nhà đã xem hết video của mình. Bảo xin chúc cả nhà thật nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và may mắn trong cuộc sống, luôn luôn được bình an và luôn luôn được hạnh phúc nha cả nhà. Nhớ đăng ký kênh để lại cho Bảo một đăng ký, một like, chia sẻ nha cả nhà. Mình xin chào tạm biệt cả nhà nha. Chào cả nhà, cảm ơn. Chào cả nhà. Bye bye. Bye bye. Hẹn gặp lại cả nhà vào video tiếp theo nha.